坂本龍一です。すごく気楽に聞いてください。Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Người đàn ông với mái đầu bạc này là Ryuichi Sakamoto, người nhạc sĩ vừa qua đời vào tháng 3 năm 2023. Trong quyển tự truyện được viết trong những năm tháng cuối đời, thay vì chọn một kết thúc hoành tráng, Sakamoto lại quyết định mở đầu bằng một câu hỏi: tôi còn được ngắm trăng rằm thêm bao nhiêu lần nữa? Ryuichi Sakamoto bắt đầu học piano từ năm lên 6. Ông được tiếp xúc với nhiều dòng nhạc khác nhau trên thế giới, từ nhạc cổ điển đến nhạc truyền thống và cả nhạc pop. Điều này đã tạo nên sự cởi mở trong nhận thức và phong cách sáng tác của ông. When I was around 15 or 16, I found John Cage, and at the same time, I found, French or Italian contemporary movies like Pasolini's and Jean-Luc Godard's, and I wanted to do something artistic by myself. Đĩa nhạc đầu tay của ông là Thousand Knives, tập hợp những bản nhạc truyền thống Nhật Bản được phối lại trên nền nhạc điện tử. Từ đây, ông đã mở đầu cho trào lưu điện tử hóa âm nhạc Nhật Bản vào những năm 80-90. Không dừng lại ở công việc của một nhà soạn nhạc điện tử, ông chuyển hướng sang thể loại nhạc phim với bộ phim Merry Christmas Mr. Lawrence, hợp tác cùng đạo diễn Nagisa Oshima và ca sĩ David Bowie trong vai trò vừa là diễn viên, vừa là nhà soạn nhạc cho phim. Bản nhạc phim với chất liệu nhạc điện tử lạ tai đã diễn tả thành công cảm giác phức tạp, vừa buồn bã, vừa hy vọng của những người lính trong chiến tranh. Tác phẩm đầu tay nhưng lại là một trong những bản nhạc phim xuất sắc nhất của Sakamoto. Bộ phim này cũng mở ra cánh cửa để ông làm việc với nhiều đạo diễn lừng danh khác, trong đó có đạo diễn Bernardo Bertolucci với bộ phim Hoàng đế cuối cùng. Dù là một người Nhật nhưng bản nhạc phim Hoàng đế cuối cùng cho thấy vốn kiến thức sâu rộng của Sakamoto về âm nhạc Trung Hoa, cũng như chiều sâu tâm hồn của người nhạc sĩ. Bản nhạc chủ đề được chia thành 3 phần, tương ứng với những giai đoạn trong cuộc đời vị hoàng đế cuối cùng Phổ Nghi. Bắt đầu bằng dàn nhạc truyền thống Trung Hoa với đàn tỳ bà, đàn tranh, đàn cò, mở ra một không khí hoàng gia cổ xưa, tượng trưng cho những ngày đầu làm hoàng đế đầy vinh quang của Phổ Nghi. Và rồi, giai điệu chuyển sang một màu kịch tính. Dàn nhạc Tây phương xuất hiện với piano và bộ đàn dây, báo hiệu những tháng ngày giông bão trong cuộc đời Phổ Nghi. Một cái kết bi tráng cho những ngày cuối đời với dư âm còn mãi. Một bản nhạc chứa đựng cả cuộc đời vinh nhục của một con người và sự kết thúc của một thời đại.
Trong phim còn một bản nhạc nữa là bản Rain, Cơn Mưa. Bản nhạc vang lên trong phân cảnh Văn Tú tuyên bố ly hôn với Phổ Nghi. Tiết tấu nhanh, dồn dập như tâm trạng người phụ nữ hối hả tìm kiếm tự do trong cơn mưa. Bộ phim đã mang đến cho Sakamoto giải Oscar cho nhạc phim hay nhất. Ông cũng là nhạc sĩ người Nhật đầu tiên đoạt được giải thưởng này. Sau thành công của bộ phim, Sakamoto tiếp tục hợp tác với đạo diễn Bertolucci trong nhiều tác phẩm khác như Little Buddha hay The Sheltering Sky với phần âm nhạc đẹp tuyệt vời. Nhạc của Sakamoto thường không mang một giai điệu cụ thể nào cả. Triết lý sáng tác của ông là thuận theo tự nhiên. Ông lắng nghe những âm thanh quanh mình và biến nó thành một bản nhạc nền tạo không khí. 子供が小さい時に一緒にアフリカに動物を見に行ったんですね。で、ぼーっと空を見ていて、雲がゆっくりこう流れていくわけですよ。で、動いてゆっくり動いている雲の音楽っていうのはどういう音だろうとその時思ったわけですね。Triết lý đơn giản vậy nhưng không hề vô nghĩa hay khó nghe. Trái lại, giai điệu của ông lại đẹp vô cùng. Ví dụ như trong bộ phim The Revenant, chỉ bằng những âm thanh nhẹ như tiếng gió, sự khắc nghiệt của thiên nhiên và sự cô độc của con người trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Ngay cả một bản nhạc được viết để quảng cáo cho rượu whisky như bản nhạc sau, ông cũng chơi nó bằng tất cả sự trân trọng và thông thả như đang chèo thuyền trên một mặt hồ phẳng lặng. 食べ物、あるいは飲み物、シャンパンのような飲み物ってとても近いと思うんですね。こんな状況になっても人は食べるし飲むし、歌ったり踊ったりする。雨の音が好きですね。あるいは風の音。例えば竹林をこう吹いてくるざわざわと鳴る音とかですね。そこに少しの音を加えて、僕の音という人工的なものとそういう自然の音をこう共存させたりするということをとてもインスパイアされますね。Từ một nhạc sĩ bùng nổ với dòng nhạc điện tử, càng về sau này, âm nhạc của Sakamoto lại càng tĩnh lặng và mang nhiều tâm tư, đặc biệt vào những năm tháng cuối đời. Một trong những câu trích dẫn yêu thích của Sakamoto là Ars longa, vita brevis, nghĩa là nghệ thuật trường tồn, cuộc đời ngắn ngủi. Mọi thứ có lẽ đều là phù du, kể cả kiếp người lẫn nghệ thuật. Suốt một cuộc đời với nhiều sắc thái khác nhau, Sakamoto chọn trải qua tất cả những sắc thái đó không phải để biến những khoảnh khắc đó trở thành vĩnh viễn, mà là vì ông biết tất cả chỉ là vô thường.
Và nghệ thuật phải chăng sau cùng cũng chỉ là tìm kiếm ý nghĩa trong sự vô thường đó? Câu hỏi tự vấn trong cuốn tự truyện của Sakamoto sau cùng cũng đã có câu trả lời. Tôi còn được ngắm trăng rằm thêm bao nhiêu lần nữa? Có lẽ là khoảng 20 lần. Nhưng thế thôi, chừng như đã là vô hạn. まあ今後本当にいつね何年生きられるかわかんないから、まあいつ言っちゃってもいいように恥ずかしくないものをね、もう少し残したいと思ってますよ、仕事、音楽のね。